Bệnh tim mạch là kẻ giết người thầm lặng, cướp đi sinh mạng của hàng triệu người mỗi năm. Để giải quyết vấn đề này, cần có phương pháp tiếp cận có hệ thống đối với dự đoán và phòng ngừa. Hãy cùng tìm hiểu cách chúng ta có thể giải quyết vấn đề dự đoán bệnh tim mạch từ đầu đến cuối. Trước tiên, chúng ta cần hiểu vấn đề. Bệnh tim mạch bao gồm một loạt các tình trạng ảnh hưởng đến tim và mạch máu, bao gồm cả đau tim và đột quỵ. Phát hiện sớm có thể cải thiện đáng kể kết quả điều trị. Vì vậy, mục tiêu của chúng tôi là xây dựng một mô hình dự đoán có thể xác định những cá nhân có nguy cơ dựa trên các chỉ số sức khỏe khác nhau. Tiếp theo, chúng ta chuyển sang thu thập dữ liệu. Đây là một bước quan trọng. Chúng ta cần một tập dữ liệu phong phú bao gồm thông tin nhân khẩu học của bệnh nhân, tiền sử bệnh án, các yếu tố lối sống và các phép đo lâm sàng. Các nguồn có thể bao gồm bệnh viện, khảo sát sức khỏe và cơ sở dữ liệu y tế công cộng. Dữ liệu của chúng ta càng toàn diện thì mô hình của chúng ta sẽ hoạt động càng tốt. Sau khi có dữ liệu, chúng tôi tiến hành phân tích dữ liệu khám phá, hay AGI. Điều này liên quan đến việc trực quan hóa dữ liệu để khám phá các mô hình trong các mối quan hệ. Chúng tôi tìm kiếm mối tương quan giữa các đặc điểm, chẳng hạn như tuổi, mức cholesterol và huyết áp, và sự xuất hiện của các biến cố tim mạch. AGI giúp chúng tôi hiểu cấu trúc cơ bản của dữ liệu và thông báo các bước tiếp theo của chúng tôi. Tiếp theo là kỹ thuật tính năng. Đây là nơi chúng tôi chuyển đổi dữ liệu thô thành các đầu vào có ý nghĩa cho mô hình của mình. Chúng tôi có thể tạo các đặc điểm mới như chỉ số khối cơ thể từ chiều cao và cân nặng, hoặc phân loại độ tuổi thành các nhóm. Mục tiêu là tăng cường sức mạnh dự đoán của mô hình bằng cách chọn các đặc điểm có liên quan nhất. Bây giờ là lúc chọn mô hình. Có nhiều thuật toán khác nhau để lựa chọn, chẳng hạn như hồi quy logistic, cây quyết định hoặc các mô hình phức tạp hơn như rừng ngẫu nhiên và mạng neuron. Mỗi thuật toán đều có điểm mạnh và điểm yếu riêng, vì vậy chúng ta cần xem xét bản chất dữ liệu và khả năng diễn giải của mô hình. Ví dụ, trong khi mạng neuron có thể nắm bắt các mẫu phức tạp, chúng cũng có thể là một hộp đen, khiến việc giải thích các dự đoán trở nên khó khăn. Sau khi chọn mô hình, chúng tôi đánh giá hiệu suất của mô hình bằng các số liệu như độ chính xác, khả năng thu hồi và diện tích dưới đường cong rod. Chúng tôi chia dữ liệu của mình thành các tập huấn luyện và thử nghiệm để đảm bảo mô hình của chúng tôi tổng quát hóa tốt với dữ liệu chưa biết. Bước này rất quan trọng. Chúng tôi muốn tránh tình trạng quá khớp khi mô hình hoạt động tốt trên dữ liệu huấn luyện nhưng lại kém trên dữ liệu mới. Sau đó là điều chỉnh và tối ưu hóa mô hình. Điều này liên quan đến việc điều chỉnh các siêu tham số để cải thiện hiệu suất. Các kỹ thuật như tìm kiếm lưới hoặc tìm kiếm ngẫu nhiên có thể giúp chúng tôi tìm ra sự kết hợp tham số tốt nhất. Nó giống như việc tinh chỉnh một nhạc cụ. Những điều chỉnh nhỏ có thể dẫn đến những cải thiện đáng kể về hiệu suất. Cuối cùng, chúng tôi triển khai mô hình của mình trong bối cảnh lâm sàng. Đây là nơi tác động thực sự xảy ra. Chúng ta cần đảm bảo rằng các chuyên gia chăm sóc sức khỏe có thể dễ dàng truy cập và diễn giải các dự đoán của mô hình. Việc tích hợp với các hệ thống y tế hiện có là rất quan trọng, cũng như việc theo dõi liên tục để đảm bảo mô hình vẫn chính xác theo thời gian. Tóm lại, việc sử dụng máy học để dự đoán bệnh tim mạch không chỉ là về thuật toán và dữ liệu, mà còn là về việc cứu sống con người. Bằng cách thực hiện theo các bước này, chúng ta có thể xây dựng các mô hình dự đoán mạnh mẽ giúp các nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe đưa ra quyết định sáng suốt, cuối cùng mang lại kết quả tốt hơn cho bệnh nhân. Hành trình từ việc hiểu vấn đề đến triển khai giải pháp rất phức tạp, nhưng lợi ích tiềm năng là rất lớn.